Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngưu Lang đã lấy cắp quần áo của tôi và còn định lòng tốt giữ tôi lại. Còn con bò già lại gióng giạc tuyên bố thiên cung trên trời chỉ là chốn nhàn hạ của thần tiên. Có đàn ông và con cái mới thực sự là gia đình. Ngay ngày hôm đó, tôi đã tự tay rớt chết con bò già, lột da của nó, rồi cuốn tấm da bò lên người Ngưu Lang. Nếu các người không muốn làm người, thì một kẻ phải chết. Kẻ kia sống cả đời làm súc vật. Từ đó, Ngưu Lang biến thành một con bò, còn con bò già thì trở thành món ăn trên bàn của tôi. Ngưu Lang ép tôi phải nhượng bộ. Ngày đó, hắn còn bắt tôi quỳ lạy trước con bò già như cha mẹ. Hắn nói cha mẹ hắn đã qua đời từ sớm, con bò già chính là cha mẹ tái sinh của hắn. Nhưng một tiên nữ cao quý như tôi làm sao có thể quỳ trước một con súc vật. Ngưu Lang vừa định dùng vũ lực bắt tôi quỳ xuống, con bò già lại bước tới, lắc đầu với Ngưu Lang. Hôm nay vì nể mặt mẹ ta, không chấp với ngươi, sau này ngươi phải đối xử tốt với mẹ chúng ta. Nếu không có mẹ, thì cũng chẳng có duyên phận của chúng ta. Câu nói này thật nực cười. Tôi là một tiên nữ trên trời, hắn chỉ là một phàm nhân dưới đất. Làm sao chúng tôi có thể có duyên phận? Xem ra tất cả đều là nghiệp chướng của con bò già kia. Vậy nên đêm đó, tôi chuốc cho Ngưu Lang say mềm. Sau đó lục tung cả căn nhà, nhưng tôi vẫn không tìm thấy đôi cánh của mình. Lúc đó tôi nghĩ muốn rớt Ngưu Lang hơn bao giờ hết. Nhưng một nữ thần già cỗi xuất hiện sau lưng tôi. Hình như cô đang tìm áo mưa phải không? Tìm được thì sao chứ? Có đàn ông, có con cái mới gọi là nhà. Thiên cung trên trời không phải là nhà. Khi cô và Ngưu Lang sinh vài đứa trẻ, chẳng phải tốt hơn làm thần tiên trên trời sao? Không, chẳng tốt chút nào. Thức ăn ở đây chẳng khác nào cám lợn. Quần áo ở đây chỉ là vải thô sơ xác. Giường ngủ ở đây khiến tôi không tài nào chợp mắt được. Cuộc sống eo tùng 4 bức tường, làm sao sánh được với thần tiên tự tại. Quan trọng nhất là không phải chỉ có đàn ông và con cái mới là gia đình. Đột nhiên tôi nhớ đến câu nói của Ngưu Lang. Nếu không có con bò già, sẽ chẳng có duyên phận giữa chúng ta. Chẳng lẽ áo mưa nằm trên người con bò già? Tôi cầm lấy dao chẻ củi, hỏi con bò già về nơi cất giấu quần áo, nhưng nó sống chết không chịu nói. Ngược lại, nó chỉ một mực khuyên tôi, phụ nữ quan trọng nhất là lấy được một người đàn ông tốt. Ngưu Lang là người trọng tình trọng nghĩa, thật thà chất phác, là người đáng để giao phó cả đời. Hơn nữa, cho dù cô là tiền nữ, cũng đến lúc phải lấy chồng sinh con, không thể chỉ sống cho riêng mình. Nhìn người đàn ông của mình chịu khổ thế sao? Hơn nữa, cô chẳng biết làm gì cả. Chỉ có Ngưu Lang mới không chê cô. Chưa để hắn nói hết câu, tôi đã dùng dao rạch toạc cổ họng hắn. Ăn cắp áo của tôi là để tốt cho tôi sao? Tiên nữ thì nhất định phải lấy kẻ vô dụng ư? Tôi xứng đáng sao? Cuối cùng, tôi đã mổ phanh lão Hoàng Ngưu. Nghe nói có những loài yêu quái kỳ lạ, có khả năng thần kỳ, có thể nuốt mọi thứ vào bụng. Tôi nghi ngờ áo mưa của mình đã bị hắn nuốt vào bụng, nhưng tôi tìm mãi vẫn không thấy đôi cánh. Thay vào đó, tôi phát hiện một con quái vật, đầu bò, thân người. Tôi lấy tấm da bò đã lột da phủ lên người Ngưu Lang. Tấm da bò ngay lập tức hòa vào cơ thể Ngưu Lang, hợp nhất với thịt của anh ta. Chẳng mấy chốc, trên đầu anh ta mọc ra một đôi sừng. Điều đó khiến Ngưu Lang tỉnh lại từ cơn đau đớn. Anh ta quỳ rạp xuống đất, xương từng cái một gãy vụn. Sau đó từng cái lại tái tạo và kết nối lại. Khi đứng lên một lần nữa, anh ta đã trở thành một con bò vàng hoàn toàn. Tôi kéo sừng của anh ta, ép hỏi nơi cất giấu áo mưa. Nhưng Ngưu Lang chỉ im lặng giống lên, không chịu thừa nhận. Trong cơn tức giận, tôi kéo xác lão Hoàng Ngưu đến. Trước mặt Ngưu Lang, tôi mổ phanh ra, sau đó ném toàn bộ vào nồi. Ngưu Lang kêu gào đến xé lòng, nhưng anh ta vẫn không nói ra nơi giấu đôi cánh. Thay vào đó, anh ta mắng tôi là một người đàn bà độc ác, nguyền rủa tôi mãi mãi không tìm được đôi cánh, đời đời kiếp kiếp phải chịu khổ trên nhân gian. Chuyện sau này chưa biết ra sao, nhưng hiện tại, người đang chịu khổ là bọn họ. Thịt bò của thật rất thơm. Tôi vừa ăn thịt của lão Hoàng Ngưu trước mặt Ngưu Lang, vừa tử tế múc cho anh ta một bát. Tuy nhiên, Ngưu Lang chỉ trừng mắt nhìn tôi với ánh mắt đầy căm hận. Tôi mỉm cười nhẹ nhàng, lấy bát lại. Nhìn xem trí nhớ tôi thật tệ. Giờ cha cậu đã thành một con bò rồi.
không thể cùng chia sẻ như trước nữa. Sau đó, tôi nhặt một con quái vật nhỏ từ đống nội tạng bò và ném xuống chân Ngưu Lang. Thật tiếc, sao không sớm biến cậu thành bò chứ? Nếu không, cả nhà ba người các người đã trọn vẹn rồi. Người và thú sống bừa bãi. Gia đình các người thật đáng ghê tởm. Nhưng đáng ghê tởm hơn là các người còn muốn hại tôi. Ngay khi nhìn thấy con quái vật, Ngưu Lang sững sờ, khuôn mặt bò tràn ngập sự hoang mang và kinh hoàng. Sau đó là tiếng gào thét đau đớn đến xé lòng. Còn tôi thì bật cười lớn nhìn mọi thứ. Tôi thích những màn kịch sâu sắc vừa đau thương vừa đầy uất hận như thế này. Đêm đó, tôi chìm vào giấc ngủ trong tiếng gào thét của Ngưu Lang. Âm thanh ấy thực sự rất dễ chịu. Ngày hôm sau, tôi đem số thịt bò còn lại chia cho toàn bộ dân làng. Mọi người ăn uống no nê, miệng bỏng nhễ dầu mỡ. Lúc này, có người tò mò hỏi về Ngưu Lang. Tôi tùy tiện bịa ra một lời nói dối để qua mặt họ. Tuy nhiên, chị dâu của Ngưu Lang lại không dễ bị lừa. Bà ta vênh vào chất vấn tôi, có phải đã rớt chớt con bò già trong nhà không? Việc nhà còn đang trông cậy vào con bò già đấy. Tôi dịu dàng giải thích rằng con bò già đã quá yếu, không thể làm việc được nữa. Thả rớt đi ăn thịt nhân dịp lễ còn hơn. Sau đó mua một con bò trẻ khỏe hơn. Ô, em dâu còn có tiền mua bò cơ à? Không phải là trộm được đấy chứ? Chị ta chậm rãi lấy từ trong tay áo ra vài chiếc lá vàng, nói rằng nhà tôi không có tiền. Nhưng tôi thì khác, tôi có vàng lá. Lúc nhìn thấy vàng, mắt dân làng sáng rực. Ai nấy đều ghen tị với Ngưu Lang vì anh ta cưới được người vợ tốt như tôi. Trong khi đó, Ngưu Lang ở đằng xa chỉ có thể gào lên đau đớn và điên cuồng chạy quanh. Anh ta lo lắng, hoảng loạn. Đáng tiếc thay, không một ai hiểu được những tiếng kêu của anh ta. Tôi chỉ đứng đó, cười mỉa mai nhìn anh ta. Đối mặt với tất cả mọi người, tôi hứa hẹn sau này ai cần dùng bò để cày ruộng, cứ việc đến tìm tôi. Con bò này trẻ khỏe, sức lực dồi dào, có đủ sức kéo cả làng. Từ đó, hễ nhà nào trong làng cần làm nông đều tìm đến tôi mượn bò. Và tôi, bất kể là ai hay đến mượn, tôi đều cho. Không những thế, tôi còn khuyến khích họ đánh thật mạnh. Đừng sót bò mới mua về chưa quen việc. Cứ mạnh tay mà đánh. Đánh chót thì cả làng được ăn thịt. Rồi tôi sẽ mua con khác. Nhìn bò ngẩng mặt lên trời kêu không ai cứu, quay đầu xuống đất cũng vô vọng. Tâm trạng tôi càng thêm vui vẻ. Vừa hát ngân nga vừa rắc muối, rắc thật nhiều lên vết thương của nó. Khi tràn muối rồi, tôi chuyển sang nước ớt, thứ gia vị linh hồn làm bò đau đớn quằn quại. Ngươi chẳng phải tiên nữ gì cả. Ngươi là ma quỷ, ngươi tàn ác với người phàm. Sớm muộn ngươi cũng nhận lấy quả báo. Quả báo sao? Quả báo của ta có đến hay không, ta không rõ. Nhưng bây giờ, đây chính là quả báo của ngươi. Nói xong, tôi lại đổ thêm linh hồn gia vị, tất cả đều dưới lên người nó. Ngày ngày, tôi cứ hành hạ bò, rồi phơi nắng, cuộc sống mỗi ngày của tôi trôi qua êm đẹp. Nhưng việc bò nhiều ngày không xuất hiện, cuối cùng cũng khiến dân làng nghi ngờ. Đặc biệt là chị dâu lớn, bà vốn đã nhòm ngó vàng trong tay tôi. Nhiều lần mượn tiền nhưng tôi từ chối. Kể từ đó, bà ta bắt đầu để ý tôi, dẫn theo cả một đám người đến chất vấn tôi. Cô giấu chồng đi đâu rồi? Từ khi hai người thành thân, hắn chưa hề lộ mặt. Tôi có hỏi thăm khắp nơi, hắn cũng chẳng đi làm thuê ở đâu cả. Rốt cuộc cô giấu hắn ở chỗ nào? Dân làng, từng người vây quanh tôi, đôi mắt lóe lên ánh nhìn tham lam và ghê tởm. Có người còn tranh thủ sờ vào eo tôi. Xem ra họ không chỉ nhắm vào tài sản của tôi, mà còn muốn cả thân thể tôi. Họ nghĩ mình đông người, cộng thêm tôi chỉ là một cô gái yếu đuối, muốn làm gì thì làm được. Nhưng đáng tiếc, họ đã nhầm. Các ngươi không nên hỏi chồng tôi ở đâu, mà nên hỏi liệu hắn còn sống hay không. Nói rồi, tôi vung tay. Những bàn tay định xâm phạm tôi lập tức biến thành móng guốc. Họ hoảng sợ tột độ. Con người khi sợ hãi sẽ hét lên. Những tiếng thét làm tôi đau nhức cả tai. Không chịu nổi nữa, tôi lại phẩy tay. Tất cả đều biến thành những con bò thực thụ. Hễ ai ăn thịt con bò vàng già kia thì cũng bị biến thành bò, không ai thoát được. Chị dâu cả thấy cảnh này thì sụp xuống đất, hoảng loạn. Tôi không thèm để ý, mà quay đầu đi về phía bò lang không xa. Hammer, không phải các người rất muốn gặp bò lang sao? Đây, chính là hắn. Thực ra, chỉ cần các người đánh chết hắn thì đã có thịt bò ăn rồi. Nhưng chính lòng tham không đáy của các người
đã dẫn đến hậu quả này. Vậy mà các ngươi còn trách ai? Biến thành bò cũng là do chính các ngươi. Các ngươi không thoát được đâu. Và rồi, các ngươi cũng như hắn. Kết cục cuối cùng vẫn không thoát khỏi số phận làm món ăn. Thật đáng thương. Sau đó, tôi bán họ với giá cực thấp cho người lạ. Những người từ làng khác. Tôi muốn họ phải rời khỏi quê hương mãi mãi. Cho đến chết cũng không được trở về quê nhà. Chị dâu cả biến thành bò cái, tôi giữ lại bên mình. Ban ngày, tôi cho mượn bò lang để kéo cày. Còn chị dâu cả thì tôi cưỡi đi khắp làng. Biến thành bò, chị dâu ngoan ngoãn hơn hẳn bò lang. Tôi bảo đi đông, chị ta không dám đi tây. Tôi bảo đi, chị ta không dám chạy. Đến mức tôi muốn đánh mà không tìm được lý do. Hôm đó, tôi quay lại con sông nơi mất bộ cánh thiên. Kể từ khi tôi ném quái vật đầu bò mình người xuống sông, đã lâu rồi, không còn tiên nữ nào đến đây tắm nữa. Giờ đây, nơi này đầy cỏ dại, rêu phong, hoang vắng. Hồ tiên giờ đây hóa thành hang ổ của những loài yêu ma. Tôi lục tung từng góc của hồ, nhưng vẫn không tìm thấy bộ cánh thiên của mình. Không có cánh thiên, tôi mãi mãi không thể quay về thiên giới. Mà tôi cũng không muốn làm người phàm, chỉ còn cách hoàn toàn biến thành yêu quái. Trở về nhà, bò lang đã được người ta trả lại. Trên bụng nó, không biết ai đã đâm 3 lỗ. Giờ đây nó nằm trên đất, máu chảy không ngừng. Tôi không tiếc tay, tặng nó thêm một trận sát muối. Bò lang quằn quại lăn lộn, gào thét đau đớn. Chị dâu cả thấy cảnh này, hai chân trước khựu xuống, quỳ lạy tôi. Chị ta cầu xin tôi đừng đối xử với chị như bò lang. Ha ha ha, yên tâm đi. Chỉ cần chị ngoan ngoãn, tôi sẽ không đánh chị đâu. Con bò lang thì liên tục gào thét, nó cầu xin tôi hãy giết nó đi. Giết ngươi chẳng phải là quá dễ dàng sao? Kể cả là chết, ta cũng sẽ khiến người chết trong đau đớn tột cùng. Nghe nói ở nhân gian có cực hình gọi là lăng trì. Ta sẽ cắt từng mảnh thịt của ngươi, rồi ăn hết chúng. Yên tâm đi, chừng nào ta chưa cắt đến mảnh cuối, ngươi sẽ không chết. Khoảng thời gian dài đằng đẵng đó, đủ để ngươi nói ra nơi cất giấu cánh thiên. Không có cánh thiên lâu ngày, da thịt ta ngày càng khó chịu. Nếu không tìm thấy, cả cơ thể ta sẽ hóa thành một đống bùn nhão. Giá mà biết trước, tôi đã không nên theo chức nữ hạ phàm tắm tiên. Nơi hạ giới, vốn dĩ, tôi chỉ là một con ốc tu luyện thành tiên ở thiên hà này. Nếu không vì thiên bồng nguyên soái ngày đêm trăng hoa, tham sắc dục, tôi đã chẳng xuống phàm cùng chức nữ. Vỏ ốc chính là áo tiên cánh thiên của tôi, cũng là ngôi nhà của tôi, và là áo giáp bảo vệ bản thân. Không có vỏ ốc, tôi sẽ chết. May thay, trên trời một ngày bằng 1 năm dưới đất. Nếu điều này xảy ra trên trời, thì mất vỏ ốc lâu như vậy tôi đã hóa thành bùn từ lâu. Tôi lần nữa ép hỏi bò lang về áo tiên, nhưng nó vẫn nhất quyết không nói. Chiếc miệng bò ấy là thứ cứng nhất, nó nguyền rủa tôi mãi mãi không thể lấy lại áo tiên. Đời đời kiếp kiếp phải chớt mòn nơi trần thế. Cứng đầu lắm, tôi thích. Vừa nói tôi vừa xé một mảng da bò trên người nó. Mỗi lần xé, tôi lại hỏi, áo tiên của ta đâu? Xé một miếng, lại hỏi một lần, áo tiên của ta đâu? Áo tiên của ta đâu? Cuối cùng, không chịu nổi đau đớn, nó buộc phải nói ra chỗ cất giấu áo tiên. Hóa ra chính con bò già mách nó, bảo nó đem áo tiên của tôi giấu trong mộ cha mẹ đã khuất của nó. Con bò già còn bảo, quần áo của người chất dính tử khí, sẽ không thể bay được nữa. Như thế, tôi sẽ mãi mãi phải ở bên cạnh bò lang. Nghe đến đây, nắm tay tôi siết lại đầy tức giận. Tôi đào mộ một cách đầy giận dữ. Khi nắp quan tài bật mở, một luồng mùi hôi thối xộc lên. Bên trên bộ xương là chiếc áo tiên lấp lánh của tôi. Nhưng giờ đây, chiếc áo tiên đã nhuốm tử khí, chuyển sang màu đen nhợt nhạt. Nếu mặc nó vào bây giờ, tôi sẽ từ từ hóa thành một con quái vật mất lý trí. Kế sách này đúng là tuyệt đỉnh nham hiểm. Con bò già kia đáng lẽ tôi nên rất sớm hơn. Tôi giận đến bật cười. Không chần chừ, tôi bóp gãy cổ bò lang trong một cú. Nó chớt không nhắm mắt. Sau khi chớt, cơ thể bò dần biến mất, trở về hình dáng con người. Còn tôi, thậm chí không thèm nhìn nó lấy một cái. Tôi cưới chị dâu, đi đến một con sông sạch sẽ. Tôi giặt áo tiên hết lần này đến lần khác, nhưng vẫn chẳng ích gì, trừ khi có nước từ thiên hà. Nhưng giờ tôi không thể bay lên đó, chỉ còn cách chờ một nàng tiên khác xuống hạ giới.
giúp tôi lấy nước thiên hà để khôi phục mọi thứ. Khi trở về nhà, một nhóm dân làng đã vây quanh tôi. Họ mang xác của Ngưu Lang ra, yêu cầu tôi trả mạng cho Ngưu Lang. Hóa ra, khi tôi bẻ cổ Ngưu Lang đã bị ai đó nhìn thấy. Tôi cưỡi bỏ tiền đến đám đông. Nhìn thoáng qua thi thể của Ngưu Lang. Chết thì chót rồi. Các người muốn gì? Giết tôi à? Dân làng đều phẫn nộ tột cùng. Có người đề nghị dìm chết tôi, nói tôi là kẻ đàn bà độc ác. Có người nói tôi rất chồng mình, là tội ác tay trời. Thậm chí còn có ý đốt chết tôi. Họ chẳng thua kém gì những gã đàn ông. Đợi họ yên lặng xong, tôi mới ung dung từ bò bước xuống, nhìn đám đông bằng ánh mắt đầy khinh bỉ. Ngưu Lang trộm áo tiên của tôi, còn ép tôi lấy hắn. Sao các người cho phép quan lớn phóng hỏa, nhưng không cho dân thường thắp đèn? Trộm áo của cô thì sao? Hắn không trộm của người khác mà trộm của cô. Dù sao thì lấy ai chẳng là lấy. Dù sao cũng là đàn ông. Cô còn chê gì nữa? Nói vậy mà lại từ miệng của một người phụ nữ. Những người phụ nữ khác cũng đồng loạt lên tiếng. Đúng vậy, sao cô không chịu an phận? Phụ nữ nào chẳng sống qua những ngày như thế. Cô dù là tiểu thư cành vàng lá ngọc, nhưng đã bị đàn ông nhìn thấy thân thể thì cũng chỉ là thứ bỏ đi. Chúng tôi đều sống như vậy. Có sao chúng tôi chịu được mà cô lại không? Họ, từng người đều gầy gò xanh xao, trong sự chai lì đầy khổ đau. Rõ ràng họ chẳng bị tôi đánh đập gì. Qua lời nói của họ, tôi nhận ra có vài từ ngữ rất chẳng nhã. Rõ ràng là không ít người trong số họ là con gái nhà giàu xa xứ, thậm chí là những tiểu thư lưu lạc. Nhưng chỉ cần ở cùng đàn ông vài năm và có con, họ liền quên hết đau khổ, quên cả ngôi nhà của mình. Tôi hỏi họ, chẳng lẽ họ chưa từng nghĩ đến việc trở về nhà sao? Có người sững lại, rồi cười cay đắng, nhà. Phụ nữ chúng tôi làm gì có nhà. Một miếng ăn, một đứa con chính là nhà rồi. Mẹ đẻ đã ghét bỏ vì tôi bị làm nhục, vì danh tiếng mà định dìm tôi chết. Tôi chỉ muốn được sống thôi. Cô trắng trẻo, mềm mại như vậy, chắc chắn nhà cô cũng chẳng tầm thường. Nhưng dù cô về, nhà cô cũng không chấp nhận cô đâu. Không, không phải như vậy. Dù là hoàng hậu cũng có người tài giá. Thì có gì dân thường lại đặt ra bao khuôn khổ. Ăn no đã khó, còn bày ra bao nhiêu quy định khắt khe. Nhưng họ nói có nghĩa là có. Những quy tắc này giam cầm họ, bắt họ cam chịu và biến họ thành kẻ khuyên người khác cam chịu, công cụ tiếp tay cho cái ác. Được thôi, nếu các người sống chỉ để tồn tại, thì việc tôi dắt các người để sống cũng chẳng có gì sai. Giờ đây tôi không thể trở về trời, thì tôi sẽ làm một con yêu ma triệt để nơi trần gian. Chỉ cần tôi còn sống, tôi sẽ tìm cách trở lại trời. Còn chết rồi thì chẳng còn gì cả. Từ hôm đó, Lăng Lưu không còn ai là con người bình thường nữa. Một nửa bị tôi biến thành bò, để tôi hành hạ. Còn nửa kia lại trở thành những con rối sống vô hồn. Còn tôi, do áo tiên nhiễm hắc khí, lúc tỉnh táo, lúc lại điên loạn. Nhưng đúng lúc tôi sắp mất hết chính mình, chức nữ xuất hiện. Nhưng cô ấy lại mang đến một sự thật kinh hoàng hơn. Hóa ra tất cả những chuyện này đều là âm mưu của cô ta.